Trung Quốc tiếp tục khuấy đảo biển Hoa Đông khi điều một đội hải quân hùng hậu do tàu khu trục cỡ lớn Thai 055 dẫn đầu đến biển Nhật Bản, thách thức chủ quyền gần khu vực quần đảo tranh chấp Điếu Ngư tức Senkaku lần thứ 2 trong năm nay. Không chỉ vậy, các chuyên gia quân sự Trung Quốc cho biết Bắc Kinh đã thiết lập một ma trận phòng thủ chiến lược trên biển và được chuẩn bị sẵn sàng cho các trận đánh đồng thời trên nhiều hướng trước khi Nhật cùng các nước trong bộ tứ Kim Cương cắt cử hàng loạt chiến hạm khủng khuấy động mặt biển cho cuộc tập trận chung Malabar. Chưa hết, Trung Quốc còn chuẩn bị kỹ lưỡng cho tham vọng thôn tính Đài Loan. Lực lượng hải quân nước này đã huy động cả phà dân sự để nâng cao khả năng đổ bộ chiếm đảo. Trước nguy cơ về một cuộc xung đột tiềm tàng, bên cạnh việc củng cố năng lực quân sự, Đài Bắc cũng dùng vũ đài chính trị, ngoại giao để đả kích Trung Quốc, tranh thủ sự ủng hộ của quốc tế. Mới đây, Đài Loan đã công khai chỉ trích Bắc Kinh chuyên quyền khi gây hấn, uy hiếp Litva và kêu gọi thế giới ủng hộ quốc gia Baltic. Mặc cho mối quan hệ lao dốc, Washington và Bắc Kinh vẫn ngậm bồ hòn làm ngọt để cùng nhau giải quyết các thách thức chung. Một số tin tức đáng chú ý khác: chiến binh ISISK tìm cách tấn công lực lượng Mỹ ở Afghanistan. Trung Quốc hợp tác chống khủng bố với Pakistan. Tòa án tối cao Hoa Kỳ bảo vệ chương trình ở lại Mexico của ông Trump. Cố vấn y tế hàng đầu Nhật chỉ trích Thế vận hội ảnh hưởng kiểm soát dịch bệnh. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc tiếp tục khuấy đảo biển Hoa Đông khi điều một đội hải quân hùng hậu do tàu khu trục cỡ lớn Thai 055 dẫn đầu đến biển Nhật Bản, thách thức chủ quyền gần khu vực quần đảo tranh chấp Điếu Ngư tức Senkaku lần thứ 2 trong năm nay. Các chuyên gia quân sự Trung Quốc nói rằng sự tăng đô này sẽ gửi một lời cảnh báo cứng rắn đến Nhật Bản sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản ông Nobuo Kishi đến viếng đền Yasukuni tại thủ đô Tokyo, nơi mà Trung Quốc và Hàn Quốc cùng lên án là đang thờ các tội phạm chiến tranh Thế chiến II. Được biết, đây là lần đầu tiên một Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản đương chức đến viếng đền Yasukuni kể từ năm 2016. Không những vậy, lời cảnh báo từ Trung Quốc còn nhắm vào việc Nhật Bản thời gian qua đã có nhiều động thái bật tín hiệu xanh với Đài Loan, cũng như đưa ra quan điểm mạnh mẽ đối với quần đảo tranh chấp Điếu Ngư tức Senkaku. Về phía Nhật Bản đầu tuần này, Bộ Tham mưu Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã nắm được tình hình đang diễn ra ở biển Nhật Bản, với báo cáo từ lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản cho thấy đã phát hiện một đội tàu hải quân PLA bao gồm 3 tàu chiến, đó là tàu khu trục tên lửa dẫn đường Nam Sương Thai 055, tàu khu trục tên lửa dẫn đường Quý Dương Thai 052D và tàu tiếp nhiên liệu toàn diện Thai 903A với số hiệu thân tàu là 903 đã đi qua eo biển Tsushima và tiến về biển Nhật Bản. Đây là lần thứ 2 một tàu khu trục cỡ lớn Thai 055 đi vào biển Nhật Bản. Lần đầu tiên là vào tháng 3, hạm đội gồm tàu Nam Sương cùng với tàu khu trục tên lửa dẫn đường Thai 052D Thành Đô và tàu khu trục tên lửa dẫn đường Đại Khánh Thai 054A đã đi một lộ trình tương tự vào biển Nhật Bản từ ngày 18 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3, đánh dấu một cuộc tập trận kéo dài 8 ngày của PLA trong khu vực. Theo phân tích của một số chuyên gia quân sự Trung Quốc, đội hình mà Trung Quốc triển khai lần 2 so với lần 1 đến biển Nhật Bản đã có sự thay đổi từ khinh hạm Đại Khánh Thai 054A thành tàu tiếp nhiên liệu toàn diện Thai 903A. Điều này có nghĩa là hải quân PLA có thể đang thử nghiệm các tổ hợp và chiến thuật khác nhau. Bên cạnh đó, với việc ngày càng có nhiều tàu khu trục lớn Thai 055 được biên chế cho hải quân PLA, các chuyến đi tương tự dự kiến sẽ trở nên thường xuyên với lượng choán nước hơn 12.000 tấn, chiều dài khoảng 180 m và rộng 22 m, được thiết kế 112 ô tên lửa phóng thẳng đứng, có khả năng phóng kết hợp tên lửa đất đối không, tên lửa chống hạm và tên lửa chống ngầm. Các nhà phân tích Trung Quốc tự tin cho rằng Thai 055 là một trong những tàu chiến mạnh mẽ nhất thế giới. Giới quan sát cho rằng động thái mới cũng có thể là màn răn đe của Trung Quốc trước cuộc tập trận chung Malabar kéo dài 4 ngày bắt đầu từ thứ Năm ngày 26 tháng 8 của bộ tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc. Ngay khi hai tin bộ tứ Kim Cương gồm đang cắt cử đội hình gồm hàng loạt chiến hạm khủng khuấy động mặt trận biển, tờ Thời báo Hoàn Cầu lập tức đăng tải thông tin Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã tổ chức ít nhất 100 cuộc tập trận trên tất cả các vùng biển lớn trong 3 tháng qua với sự tham gia của các chiến hạm và chiến cơ tiên tiến. Thậm chí, các chuyên gia quân sự Trung Quốc hôm thứ Ba ngày 24 tháng 8 còn cho biết PLA đã thiết lập một ma trận phòng thủ chiến lược trên biển và được chuẩn bị sẵn sàng cho các trận đánh đồng thời trên nhiều hướng. Không những vậy, hồi đầu tuần, Cục An toàn Hàng hải Trung Quốc còn công bố 3 khu vực hạn chế hàng hải riêng biệt ở Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Bắc Hoàng Hải và eo biển Bột Hải để chuẩn bị cho các cuộc tập trận quân sự bắn đạn thật trong vài ngày tới. Theo thông báo do Cục An toàn Hàng hải Trung Quốc và các cơ quan phòng vệ trên đảo Đài Loan, đây không phải là lần đầu tiên PLA tổ chức các cuộc tập trận quân sự đồng thời trên nhiều vùng biển, mà như đã nói, PLA đã tổ chức ít nhất 120 cuộc diễn tập quân sự ở biển Bột Hải, Hoàng Hải, biển Hoa Đông, eo biển Đài Loan và Biển Đông trong thời gian 3 tháng qua. Thống kê cho thấy ở biển Bột Hải và Hoàng Hải, PLA đã tổ chức ít nhất 48 cuộc tập trận kể từ cuối tháng 5, khiến khu vực này trở thành khu vực diễn ra nhiều cuộc tập trận nhất.
Các nhà quan sát quân sự lý giải, có lẽ vì hai vùng biển này là nơi có một số bãi thử vũ khí hàng hải của PLA và có các cửa ngõ để vào thủ đô Bắc Kinh của đất nước. Còn theo thống kê từ phía Đài Loan, quân đội Trung Quốc đã tổ chức ít nhất 39 cuộc tập trận đổ bộ gần hòn đảo trong 3 tháng qua, với mục tiêu nhắc nhở Đài Loan về một cuộc tấn công sát nhập là hoàn toàn có khả năng, cũng như nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của PLA. Không chỉ gửi thông điệp đến Đài Loan, PLA cũng đã tổ chức ít nhất 7 cuộc tập trận ở biển Hoa Đông, phía bắc của đảo Đài Loan, và là nơi có quần đảo tranh chấp với Nhật Bản gọi là Điếu Ngư ở Trung Quốc và Senkaku ở Nhật Bản. Theo thời báo Hoàn Cầu, trong hàng loạt những cuộc thị uy quân sự của PLA, nổi bật nhất có thể kể đến là cuộc tập trận quy mô lớn vào đầu tháng 8 của Hải quân Trung Quốc trên một vùng biển rộng lớn ở Biển Đông, ước tính lớn hơn cả kích thước của đảo Hải Nam, với ít nhất 26 cuộc tập trận của PLA. Tổ chức tư vấn tình hình chiến lược Biển Đông cho rằng các cuộc tập trận của Trung Quốc là nhằm đáp trả các hành động khiêu khích quân sự của nước ngoài, bao gồm các hoạt động do thám ám sát thường xuyên của Mỹ hay việc tàu Mỹ xâm phạm vùng biển mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền. Cùng với đó là những chuyến ghé thăm của hàng không mẫu hạm Mỹ và Anh. Song Yongping, một chuyên gia quân sự và bình luận viên truyền hình Trung Quốc, đã khẳng định rằng sự mài giũa siêng năng của PLA là nhằm chuẩn bị cho việc tác chiến đồng thời từ nhiều hướng khác nhau nếu xung đột quân sự nổ ra. Tiếp lời quan điểm trên, theo Wang Dongsu, một chuyên gia quân sự tại Bắc Kinh lý giải, điều này cũng có nghĩa là PLA đã thiết lập một vành đai phòng thủ hàng hải chiến lược ngoài khơi bờ biển để các thế lực thù địch phải suy nghĩ kỹ trước khi thực hiện bất kỳ hành động nào. Trung Quốc đã kiên trì đeo bám mục tiêu xâm lược Đài Loan suốt 7 thập kỷ qua, và có lẽ thời điểm ông lớn châu Á hiện thực hóa tham vọng đó đã đến gần khi Trung Quốc đang không ngừng chuẩn bị kỹ lưỡng cho một cuộc đổ bộ lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Hiện, Bắc Kinh đang tiếp tục lên kế hoạch nâng cao khả năng đổ bộ, vận chuyển thiết bị và quân đội qua eo biển Đài Loan, cũng như phương án bốc dỡ hàng ra khỏi bờ biển gồ ghề của hòn đảo. Một trong những bước tiến lớn gần đây của Trung Quốc là đưa vào thử nghiệm tàu tấn công đổ bộ trực thăng lớp Yushen đầu tiên vào ngày 23 tháng 4. Đây là loại tàu sân bay cỡ nhỏ, có thể vận chuyển trực thăng, thủy phi cơ và các phương tiện đổ bộ bọc thép. Một tàu lớp Yushen khác đã được hạ thủy hồi đầu năm và đang được thử nghiệm trên biển. Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng đang đẩy mạnh tốc độ đóng các tàu mới. Trên thực tế, kế hoạch nâng cao khả năng đổ bộ của Trung Quốc không chỉ giới hạn ở các tàu hải quân mà còn mở rộng sang những chiếc phà lớn được biên chế từ hạm đội dân sự của Trung Quốc. Chúng đã được Hải quân Trung Quốc PLA sử dụng trong các cuộc tập trận đổ bộ đường biển được tổ chức vào năm ngoái và tháng 7 vừa qua. Điều này cho thấy Bắc Kinh có thể sử dụng các tàu phi quân sự để đi tắt đón đầu, khai thông các điểm nghẽn vận tải đổ bộ hiện tại. Ông Thomas Sugard, một thành viên cấp cao tại Trung tâm An ninh của Mỹ cho rằng, một trong những chiếc phà dân sự đáng chú ý, trong đó là Bohai Mazu, lớn hơn 2,5 lần so với những chiếc phà dân dụng lớn nhất được sử dụng ở Hoa Kỳ. Một chiếc khác là phà Hudong Pier 8 cũng có kích thước khổng lồ. Ông Sugard ước tính các tàu sân bay dân sự của Trung Quốc có thể tải hơn 1,1 triệu tấn, gấp 3 lần con số khoảng 370.000 tấn của toàn bộ hạm đội tàu tấn công đổ bộ của lực lượng quân đội nước này. Ông còn lưu ý, Hồng Kông hiện sở hữu tàu sân bay dân sự tải lớn 370.000 tấn, có thể sẽ được Bắc Kinh sáp nhập theo luật an ninh quốc gia mới để chuẩn bị cho cuộc xâm lược Đài Loan. Trong khi đó, thời báo Hoàn Cầu cho biết, trong các cuộc tập trận xuyên biển nhằm vào Đài Loan gần đây, PLA đã đưa các nhóm lớn xe bọc thép lội nước và xe tải quân sự trên tàu dân sự như một phần của nhiệm vụ vận tải. Một lữ đoàn trực thuộc tập đoàn quân số 72 của PLA cũng đã tiến hành một cuộc tập trận bốc dỡ thiết bị quân sự với các tàu dân sự. Nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh INDSA ở Đài Bắc, Seng Mingxi cho biết, Trung Quốc đang cải tạo các đường dốc của phà dân sự, tối ưu hóa việc vận chuyển số lượng lớn xe tăng lội nước. Đây vốn là khuyết điểm của các tàu đổ bộ cỡ lớn mà Trung Quốc đang sở hữu. Ông Sen cũng cho rằng nếu Bắc Kinh sử dụng các loại phà này trong đợt tấn công đầu tiên, rủi ro là rất cao. Khi ở cách bờ biển Đài Loan 3 đến 5 km, các chuyến phà này sẽ dễ bị các hệ thống pháo và chống hạm của Đài Loan tấn công. Điều này đòi hỏi Bắc Kinh phải phá hủy hơn một nửa số hệ thống chống hạm của Đài Bắc nếu muốn triển khai các chuyến phà dân sự chở đầy xe tăng đổ bộ hòn đảo. Mặc dù việc sử dụng các tàu dân sự lớn trong cuộc xâm lược sẽ là một canh bạc, nhưng có vẻ Trung Quốc sẵn sàng chấp nhận rủi ro, ông Sen nói. Về phía Đài Loan, trước nguy cơ về một cuộc xung đột tiềm tàng, hòn đảo cũng đang ra sức củng cố năng lực quân sự thông qua các cuộc tập trận và bổ sung các loại khí tài tiên tiến. Bên cạnh đó, Đài Bắc cũng dùng vũ đài chính trị ngoại giao để đả kích Trung Quốc, tranh thủ sự ủng hộ của quốc tế. Cụ thể, hôm 24 tháng 8, Đài Loan đã công khai chỉ trích Bắc Kinh quá chuyên quyền khi không ngừng gây hấn, uy hiếp Litva và kêu gọi thế giới ủng hộ quốc gia Baltic. Hôm 24 tháng 8, Phó phát ngôn viên Sui Chinglin cho biết, cơ quan ngoại giao Đài Loan đang theo dõi chặt chẽ một loạt hành động trả đũa từ chế độ chuyên quyền Trung Quốc nhằm đe dọa và ép buộc Litva chấm dứt quan hệ ngoại giao với hòn đảo.
trong đó bao gồm việc đình chỉ nhập khẩu thực phẩm từ Litva và hủy xuất khẩu các nguyên liệu thô quan trọng sang quốc gia Baltic. Ông Sui nói thêm, Bắc Kinh cũng hạ cấp quan hệ ngoại giao, tổ chức các cuộc tập trận quân sự gần Đài Loan để răn đe cả Vilnius và Đài Bắc. Chưa hết, các tin tặc Trung Quốc còn tấn công hệ thống mạng của quốc gia Baltic. Vị phát ngôn viên nhấn mạnh, Đài Loan và Litva là những đối tác hữu nghị chia sẻ các giá trị tự do, dân chủ, tôn trọng nhân quyền và pháp quyền. Trước sức ép không ngừng từ Trung Quốc, Đài Loan chưa bao giờ thay đổi quyết tâm thắt chặt quan hệ với Litva và các quốc gia Baltic khác. Hồi tháng 7 vừa qua, Litva đã cho phép Đài Loan mở đại sứ quán ở nước này với tên gọi Đài Loan thay vì Đài Bắc như thường lệ. Điều này đã khiến Bắc Kinh nổi cơn tam bành và triệu hồi đại sứ của mình tại Vilnius và đồng thời yêu cầu Litva làm điều tương tự. Không dừng ở đó, Trung Quốc còn cảnh báo Litva chớ đùa với lửa bằng cách áp đặt hàng loạt lệnh trừng phạt lên quốc gia Baltic này. Không chỉ Litva, thời gian qua, Mỹ cũng không ngừng khẩu chiến với Trung Quốc xoay quanh vấn đề Đài Loan. Trước màn đấu đá của hai ông lớn, thế giới tưởng chừng sẽ rơi vào cảnh trâu bò đánh nhau ruồi muỗi chết. Nhưng may thay, Washington và Bắc Kinh vẫn ngậm bồ hòn làm ngọt để cùng nhau giải quyết các thách thức chung trên toàn cầu, đặc biệt là vấn đề biến đổi khí hậu. Hôm 24 tháng 8, đặc phái viên Mỹ về khí hậu John F. Kerry cho biết sẽ đến thăm Trung Quốc vào tháng tới để bàn luận về giải pháp hợp tác khắc phục biến đổi khí hậu. Chuyến thăm của ông Kerry diễn ra vài tuần trước hội nghị thượng đỉnh về khí hậu toàn cầu của Liên Hợp Quốc. Hiện Hoa Kỳ và Trung Quốc là hai nền kinh tế thải ra lượng carbon lớn nhất thế giới. Dự kiến ông Kerry sẽ cụ thể hóa các cam kết mà hai bên đã đồng thuận trong chuyến thăm đầu tiên vào tháng 4 vừa qua. Trong đó, Mỹ-Trung thống nhất hợp tác song phương cũng như phối hợp với nhiều quốc gia khác để hạn chế khẩn cấp tình trạng biến đổi khí hậu. Ngoài ra, hai nước đã nhất trí thảo luận về các hành động cụ thể nhằm giảm phát thải khí độc hại, bao gồm tích trữ năng lượng, thu giữ và lưu trữ carbon hydro. Mỹ-Trung cũng sẽ tối đa hóa nguồn tài chính giúp các nước đang phát triển chuyển sang nền kinh tế sử dụng nguồn năng lượng carbon thấp. Cũng liên quan đến Mỹ, hôm 25 tháng 8, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết các chiến binh ISIS-K, thành viên của nhà nước Hồi giáo, đang tìm cách tấn công các lực lượng của Mỹ và đồng minh ở Afghanistan. Ông Biden cho biết Nhà Trắng đã lường trước và chuẩn bị cho các tình huống xấu có thể xảy ra ở quốc gia Nam Á. Mỗi ngày, lực lượng Mỹ và đồng minh còn ở lại trên đất của Afghanistan là một ngày chúng tôi biết rằng ISIS-K đang tìm cách nhắm mục tiêu vào sân bay, tấn công cả chúng tôi và dân thường vô tội, ông nói. Ông Biden nhấn mạnh, còn ở lại ngày nào thì rủi ro cho quân đội Mỹ càng tăng lên. Do đó, cần hoàn thành nhiệm vụ sơ tán vào ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, để đạt được kế hoạch này, Mỹ cần thỏa thuận với Taliban để đưa những người di tản đến sân bay Kabul an toàn. Cũng trong ngày 24 tháng 8, phát ngôn viên Zabihullah Mujahid của Taliban tuyên bố những người muốn rời khỏi Afghanistan đều sẽ được lực lượng này tạo điều kiện, tuy nhiên chỉ đến ngày 31 tháng 8. Chúng tôi sẽ không cho phép các hoạt động sơ tán diễn ra sau ngày 31 tháng 8, ông nói. Ông Mujahid cho biết thêm, đường đến sân bay quốc tế Kabul đã bị chặn lại và chỉ có công dân nước ngoài mới được phép đi qua. Cũng nhằm lên kế hoạch đối phó với an ninh đáng báo động trong khu vực sau khi Taliban lên nắm chính quyền Afghanistan, hôm 24 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Triệu Khắc Chí đã hội đàm trực tuyến với ông Moeed Joseph, trợ lý Thủ tướng Pakistan về an ninh quốc gia và hoạch định chính sách chiến lược. Ông Triệu đã hoan nghênh việc Trung Quốc và Pakistan xây dựng một mối quan hệ bền chặt trong thời gian qua, đồng thời khẳng định Bắc Kinh sẵn sàng giữ liên lạc và phối hợp chặt chẽ với Islamabad để tăng cường hợp tác chống khủng bố, thúc đẩy cơ chế hợp tác an ninh song phương nhằm duy trì sự ổn định của hai quốc gia nói riêng và khu vực nói chung. Ông cũng bày tỏ hy vọng phía Pakistan sớm có kết quả điều tra vụ tấn công Dasu, đưa các nghi phạm đang lẫn trốn ra trước công lý và có biện pháp trừng phạt thủ phạm thích đáng. Vị Bộ trưởng Trung Quốc đề nghị Pakistan bổ sung lực lượng an ninh và tăng cường các biện pháp truy quét lực lượng khủng bố theo quy định của pháp luật để đảm bảo an ninh cho công dân Trung Quốc cũng như các dự án ở Pakistan. Đáp lại, ông Joseph nói rằng Pakistan sẽ huy động mọi nguồn lực và phương tiện để bắt giữ thủ phạm, đồng thời nhấn mạnh quốc gia này sẽ không khoan hồng và trừng phạt lực lượng khủng bố một cách xác đáng. Trong khi đó, hôm 25 tháng 8, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết nước này sẽ cố gắng giúp đỡ những người Afghanistan đã làm việc với binh lính và các tổ chức viện trợ của Đức, ngay cả khi hết thời hạn di tản vào ngày 31 tháng 8 tới. Bà Merkel phát biểu trước Quốc hội Đức rằng việc sơ tán kết thúc trong vài ngày tới không có nghĩa là Đức sẽ chấm dứt nỗ lực bảo vệ những người Afghanistan đã giúp đỡ nước này, cũng như những người dân Kabul đang tìm cách tháo chạy khỏi sự cai trị của Taliban.
Chúng tôi đang phối hợp làm việc ở tất cả các cấp để tìm cách bảo vệ những người đã giúp đỡ chúng tôi, bao gồm cả việc thông qua các chuyến bay dân sự ở sân bay Kabul, bà nói. Trong một thông tin đáng chú ý khác, Tòa án tối cao Hoa Kỳ hôm 24 tháng 8 đã bác bỏ nỗ lực của Tổng thống Joe Biden để hủy bỏ chính sách nhập cư do người tiền nhiệm Donald Trump thực hiện, buộc hàng nghìn người xin tị nạn phải tiếp tục ở lại Mexico chờ phiên điều trần của Hoa Kỳ. Chính sách ở lại Mexico được gọi là chương trình các nghị định thư bảo vệ người di cư MPP, là chính sách nhập cư buộc hàng nghìn người xin tị nạn phải ở lại Mexico cho tới khi có các phiên tòa nhập cư xem xét vụ việc của họ. Trước đó, Bộ An ninh Nội địa DSS ngày 1 tháng 6 thông báo chính thức chấm dứt chính sách xin tị nạn ở lại Mexico, được thực hiện dưới thời của cựu Tổng thống Donald Trump. Sau đó, Tòa án Liên bang Texas đã yêu cầu chính phủ phục hồi chính sách của cựu Tổng thống Trump, nhưng đã bị chính quyền Tổng thống Biden bác bỏ. Tuy vậy, động thái mới nhất của Tòa án tối cao Hoa Kỳ là sẽ tiếp tục tạo ra những giằng co về chính sách nhập cư tại Mỹ. Vào năm 2020, khi cựu Tổng thống Donald Trump nỗ lực chấm dứt chương trình những kẻ mộng mơ của cựu Tổng thống Đảng Dân Chủ Barack Obama, chính sách nhằm bảo vệ hàng trăm nghìn người nhập cư vào Hoa Kỳ bất hợp pháp khi còn là trẻ em khỏi bị trục xuất, Tòa án tối cao Hoa Kỳ cũng đưa ra phán quyết tương tự bác bỏ nỗ lực của ông Trump. Tất cả những phán quyết này là nhằm ngăn chặn Nhà Trắng hành động tùy tiện trong việc hủy bỏ các chương trình đã được áp đặt từ các chính quyền trước. Hôm 24 tháng 8, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Hungary, Peter Szijjártó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Moscow và Budapest có thể đạt được các thỏa thuận cùng có lợi trong lĩnh vực cung cấp khí đốt của Nga và xây dựng nhà máy điện hạt nhân Borsky ở Hungary. Các cuộc đàm phán cung cấp khí đốt giữa Nga và Hungary đang được các công ty liên quan tiến hành, các dự án cũng dần được triển khai. Chúng tôi chắc chắn sẽ ký kết các thỏa thuận ghi nhận lợi ích chung, ông Lavrov nói. Ngoại trưởng Nga cũng cho biết hai bên đã cùng chia sẻ những hiểu biết về vấn đề khí đốt, đặc biệt là thảo luận về dự án Nord Stream 2. Nord Stream 2 hứa hẹn sẽ góp phần tăng cường an ninh năng lượng cho khu vực Trung châu Âu. Những quốc gia hưởng lợi từ dự án này đều hiểu rằng nó chỉ là một dự án kinh tế thuần túy, chứ không phải một chiến lược địa chính trị nào cả, ông nhấn mạnh. Ông Lavrov nói thêm, Nga phản đối bất kỳ nhân tố nào tạo rào cản trên con đường hợp tác cùng có lợi giữa các doanh nghiệp của Nga và Liên minh châu Âu. Chuyển sang những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Cố vấn y tế hàng đầu của Nhật Bản, tiến sĩ Shigeru Omi vừa chỉ trích Chủ tịch Ủy ban Olympic quốc tế Thomas Bach vào hôm thứ Tư 25 tháng 8 vì đã có chuyến thăm trở lại Tokyo khi nước này đang mở rộng các quy định khẩn cấp để ngăn chặn đại dịch COVID-19. Theo Reuters, Nhật Bản sẽ mở rộng tình trạng khẩn cấp tới 8 tỉnh nữa kể từ thứ Sáu 27 tháng 8, nâng tổng số lên 21 khu vực từ phía Bắc Hokkaido đến phía Nam đảo Okinawa, với gần 80% dân số. Tiến sĩ Shigeru Omi cho rằng quyết định bay đến Nhật Bản lần nữa để dự lễ khai mạc Paralympic hôm thứ Ba 24 tháng 8 của ông Bach đã làm suy yếu nỗ lực thuyết phục mọi người tránh đi du lịch và làm việc tại nhà. Nguyên văn ông Omi nói rằng tại sao Chủ tịch Bach không phát biểu từ xa, tại sao phải đích thân quay lại Tokyo trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang chuyển biến tồi tệ, Thế vận hội sẽ gửi thông điệp gì đến công chúng. Những bình luận của tiến sĩ Omi đã phản ánh sự thất vọng của nhiều người dân dành cho chính quyền Tokyo, trong bối cảnh cả nước đang phải vật lộn để chống chọi với các đợt lây lan dịch bệnh bởi công dân đang ngày càng mệt mỏi với cuộc sống dưới những hạn chế. Tiến sĩ Omi cũng đã bày tỏ mối quan ngại mạnh mẽ về việc tổ chức Thế vận hội 2020, trong khi những người khác trong cộng đồng y tế thì lại ủng hộ. Ông Omi đã cảnh báo rằng sự lây nhiễm có thể bùng phát mạnh mẽ vì việc tổ chức Thế vận hội. Nhà kinh tế điều hành Takahide Kyuchi của Viện Nghiên cứu Nomura ước tính việc mở rộng tình trạng khẩn cấp mới nhất sẽ dẫn đến thiệt hại kinh tế bổ sung khoảng 420 tỷ yên, tương đương 3,83 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng mức thiệt hại từ đợt hạn chế khẩn cấp thứ tư của Nhật Bản lên 3,84 nghìn tỷ yên. Nguồn tin từ Sputnik News dẫn một nghiên cứu mới cho thấy có khả năng một thảm họa đại dịch đe dọa nhân loại có thể xảy ra trong vòng 12.000 năm tới. Cụ thể, nghiên cứu mới được thực hiện bởi các nhà nghiên cứu tại Đại học Đức Hoa Kỳ, khẳng định rằng tỷ lệ nhân loại trải qua một đại dịch lớn tương tự như COVID-19 trong tương lai là khoảng 40% và có thể tăng đáng kể trong những năm tới. Theo nghiên cứu, một đại dịch với những tác động tương tự như virus corona có thể quay trở lại trong vòng 60 năm. Các nhà khoa học viết rằng, sử dụng các ước tính gần đây về tốc độ gia tăng dịch bệnh từ nguồn lây động vật hay tác động từ môi trường, các lây lan cực đoan hàng năm có thể tăng lên gấp 3 lần trong những thập kỷ tới.
Viện Y tế Toàn cầu Đức thậm chí còn tiết lộ nghiên cứu cho thấy có khả năng một trận đại dịch có thể quét sạch toàn bộ sự sống của con người trên trái đất, có thể xảy ra trong vòng 12.000 năm tới. Nhóm khoa học chỉ ra rằng nghiên cứu của họ nhằm nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phản ứng sớm, thích hợp với các đợt bùng phát dịch bệnh và phát triển cơ sở hạ tầng y tế cần thiết cả ở Mỹ và trên toàn cầu. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!